Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một tài liệu cực kỳ thú vị. Hãy chuẩn bị tinh thần nhé, vì chúng ta sắp bước thẳng vào một lĩnh vực mà ở đó thực tại bẻ cong mọi giới hạn của trí tưởng tượng. Vâng, chính là thế giới kỳ bí của vật lý lượng tử. Hãy thử hình dung thế này nhé. Mọi người bước vào một căn phòng, bấm công tắc đèn. Nhưng thay vì đèn chỉ sáng hoặc chỉ tắt, thì căn phòng lại vừa sáng lại vừa tối cùng một lúc. Nghe cứ như một tiền đề bất khả thi và viễn tưởng đúng không? Nhưng thực tế thì, ở cái cấp độ hạn nguyên tử, một hạt thật sự có thể làm được điều đó. Nó tồn tại ở khắp mọi nơi cùng một lúc, hành xử hệt như một bóng ma ở nhiều trạng thái hoàn toàn khác nhau trong cùng một thời điểm. Ok, vậy chúng ta cùng đi vào phần đầu tiên, khởi nguồn kỷ nguyên lượng tử. Đây chính là nơi mà mọi quy tắc đáng tin cậy nhất của vũ trụ dường như bốc hơi hoàn toàn. Cái khái niệm cốt lõi ở đây chính là sự chồng chập lượng tử. Cụ thể thì nó mô tả một hiện tượng thế này. Một hạt cực nhỏ, ví dụ như một electron chẳng hạn, nó không hề nằm cố định ở một vị trí duy nhất. Thay vào đó, nó tồn tại ở vô số trạng thái khả dĩ ngay tại cùng một thời điểm. Và cái trạng thái lơ lửng này sẽ cứ kéo dài như vậy cho đến tận khi có một thiết bị hoặc một ai đó quan sát nó. Điểm mấu chốt mà chúng ta cần nhớ là đây hoàn toàn không phải là một trò ảo thuật rẻ tiền hay là một thí nghiệm bị lỗi đâu nhé. Nó là một sự vật đã được khoa học chứng minh đàng hoàng. Sang phần 2, phá vỡ quy tắc vật lý. Để xem khái niệm này xếp toàn những định luật quen thuộc như thế nào nhé. Mọi người thấy đấy, ở cái thế giới thực vĩ mô của chúng ta, mọi thứ đều có thể dự đoán được một cách rạch ròi. Một quả táo khi rớt khỏi cành thì luôn luôn rơi xuống đất, và một cái công tắc đèn thì chỉ có thể chọn bật hoặc tắt, rất rõ ràng. Nhưng thế giới lượng tử lại là một vương quốc hỗn loạn, vận hành hoàn toàn bởi các xác suất và sự bất định. Những hạt nhỏ bé phớt lờ hoàn toàn các quy luật vật lý thông thường. Ở thế giới đó, giống như cái ví dụ về chiếc đèn ấy, mọi thứ vừa xảy ra thế này lại vừa xảy ra thế khác ngay trong cùng một khoảnh khắc tích tắc. Và phần 3, thí nghiệm hai khe hẹp. Đây chính là bằng chứng thực tế rõ ràng nhất cho những điều phi lý này. Toàn bộ sự kỳ lạ này được minh họa cực kỳ xuất sắc qua thí nghiệm hai khe hẹp nổi tiếng. Đầu tiên nhé, người ta sẽ bắn các hạt electron vào một tấm chắn có hai khe. Khi hoàn toàn không có máy móc nào đo lường hay quan sát chúng, thì đoán xem, các electron lại hành xử y hệt như những gợn sóng, tạo ra một mô hình giao thoa phức tạp gồm các dải sáng tối xen kẽ trên bức màn phía sau. Nói cách khác, một hạt electron đã đi qua cả hai khe cùng một lúc. Thật sự không thể tin nổi. Nhưng khoan, phần gây cấn nhất đây này. Ngay khi các nhà khoa học đặt một thiết bị vào để quan sát xem electron thực sự đi qua khe nào, thì bùm, nó lập tức từ bỏ trạng thái sống, ngoan ngoãn hành xử lại như một hạt vật chất bình thường và chỉ chọn một khe duy nhất để chui qua. Tức là sao? Hành vi của hạt thay đổi hoàn toàn chỉ dựa trên việc nó có đang bị nhìn hay không. Điều này thực sự buộc chúng ta phải dừng lại một chút để tự hỏi, khoan đã, ai hay cái gì đã ép buộc chúng phải chọn? Ngay khi sự quan sát vừa diễn ra, điều gì thực sự đã tác động khiến một hạt electron đang lang thang ở nhiều nơi cùng lúc bỗng nhiên bị buộc phải đưa ra quyết định để hiện diện ở một con đường duy nhất? Chuyển sang phần 4, bản nhạc của vũ trụ. Chúng ta sẽ cùng xem xét cái khuôn toán học đằng sau sự hỗn loạn này. Khuôn toán học phức tạp đó được tóm gọn lại trong một khái niệm mà các nhà khoa học gọi là hàm sóng. Về cơ bản, nó là một công cụ giúp người ta vẽ ra bản đồ của một tập hợp khổng lồ chứa tất cả các trạng thái có thể xảy ra của một hạt. Nếu thí nghiệm hai khe hẹp là một sự kiện bí ẩn mà chúng ta vừa tận mắt chứng kiến, thì hàm sóng chính là công cụ giải thích cho việc điều bí ẩn đó hoạt động bằng cách nào trên phương diện tính toán. Thật ra thì thay vì sa đà vào mấy cái phương trình rắc rối, mọi người cứ hình dung thế này cho dễ hiểu nhé. Hàm sóng giống hệt như một bản nhạc với vô số nốt nhạc. Khi chưa được chơi, mọi nốt nhạc đều có tiềm năng cất lên, đó chính là sự chồng chập lượng tử. Nhưng ngay khi sự đo lường hay quan sát xen vào, thì nó giống hệt như việc chúng ta đưa tay nhấn nút play trên máy nghe nhạc vậy. Hành động quan sát đó đã lập tức phá vỡ sự chồng chập và ép buộc chỉ một nốt nhạc duy nhất được trở thành hiện thực âm thanh. Một phép so sánh cực kỳ trực quan phải không? Và chúng ta đến với phần 5, thực tại và sự quan sát. Một cú twist mang đậm tính triết học từ chính những hạt nhỏ bé này. Cơ học lượng tử ném thẳng vào nhận thức của nhân loại một câu hỏi triết học tối thượng: liệu thực tại có thực sự tồn tại nếu không ai quan sát nó không? Thử nghĩ mà xem, liệu một vật thể vật lý như cái bàn đang nằm trong phòng có thực sự hiện hữu ở đó dưới hình dạng một cái bàn nếu như cánh cửa đóng chặt, đèn tắt đen thui và không có bất kỳ ai hay thiết bị nào đang nhìn vào nó? Hay là ngay lúc đó, các hạt cấu tạo nên chiếc bàn cũng đang lan tỏa ra thành những xác suất vô hình lơ lửng? Thực sự nổi da gà khi nghĩ tới điều này. Xin được kết lại những phân tích hôm nay bằng một phép ẩn dụ tuyệt đẹp từ tài liệu gốc. Thế giới lượng tử cho thấy rằng
Thực tại không hề là một thứ gì đó cố định. Nó giống như một bức tranh chưa hoàn thiện và chỉ thực sự được tô màu, được định hình khi có ai đó hướng ánh mắt nhìn vào. Liệu hành động quan sát của con người có thực sự đang trực tiếp nhào nặn và quyết định thế giới xung quanh chúng ta hay không? Câu trả lời có lẽ vẫn nằm ngoài tầm hiểu biết hiện tại, nhưng chắc chắn một điều, nó để lại cho chúng ta một góc nhìn hoàn toàn chấn động về cái vũ trụ đáng kinh ngạc này. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.